Sáng ngày 29 tháng 8, dịch hạ nhiệt tại nhiều địa phương. Đà Nẵng ghi nhận 5 ca cộng đồng, Nghệ An ghi nhận 2 ca. Cần Thơ chỉ phát hiện 1 ca cộng đồng, Quảng Bình trở thành điểm nóng mới khi số ca cộng đồng tăng cao. Tối ngày 28 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 21 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới, đều là các ca đã được cách ly hoặc trong khu vực phong tỏa. Các ca bệnh tại Thanh Xuân chủ yếu tập trung ở ngõ 328 Nguyễn Trãi. Đây cũng là điểm nóng ghi nhận nhiều F0 tại phường Thanh Xuân Trung. Ngoài ra, các khu tập thể trên địa bàn phường như tập thể Thuốc Lá Thăng Long, tập thể Bóng Đèn Phích Nước Rạng Đông có ghi nhận ca bệnh. Tình hình dịch nóng, số ca mắc mới ở mức cao 60 đến 80 F0 một ngày. Đặc biệt có nhiều chùm ca bệnh phức tạp như chùm ca bệnh ở phường Thanh Xuân Trung, chùm ca bệnh ở Giáp Bát, Hoàng Mai. Dịch xuất hiện trong các bệnh viện, nhà máy sản xuất, cơ quan, doanh nghiệp, chuỗi cung ứng, chợ đầu mối. Hà Nội sẽ mở chiến dịch xét nghiệm diện rộng, có trọng điểm từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9 với tổng số khoảng 200.000 mẫu bằng kỹ thuật RT-PCR, chia làm 2 giai đoạn. Đà Nẵng số ca cộng đồng tiếp tục giảm. Chiều ngày 28 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 109 ca nhiễm với SARS-CoV-2, trong đó 50 ca đã được cách ly tập trung, 20 đã được cách ly tại nhà, 34 ca trong khu phong tỏa và 5 ca trong cộng đồng, thấp hơn con số 11 ca cộng đồng phát hiện trong ngày hôm trước. Thanh Hóa thêm 27 ca mắc trong ngày. Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thanh Hóa, ngày 28 tháng 8, địa phương này ghi nhận 27 ca dương tính với SARS-CoV-2. Huyện Nông Cống vẫn đang là điểm nóng nhất tại Thanh Hóa. Tính từ 24 tháng 8 đến chiều 28 tháng 8 là 57 ca. Tại Nghệ An, 50 ca dương tính với SARS-CoV-2, vẫn còn ca nhiễm trong cộng đồng. Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An, trong ngày 28 tháng 8, địa phương này ghi nhận 50 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2, trong đó có 42 trường hợp đã được cách ly trước đó, 2 trường hợp cộng đồng và 6 trường hợp cách ly tại nhà, sàng lọc cộng đồng trong vùng phong tỏa. Sở Y tế Nghệ An và Ủy ban Nhân dân thành phố Vinh sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng tại các khu vực này để sàng lọc nhằm bóc tách hoàn toàn F0 ra khỏi cộng đồng. Dự kiến sẽ có 65.000 người dân ở khu vực nguy cơ cao sẽ được lấy mẫu sàng lọc tiếp. Tại Hà Tĩnh, các ca mắc mới đều ở trong khu cách ly. Trong ngày 28 tháng 8, Hà Tĩnh có 6 ca mắc COVID-19, tất cả đều về từ các tỉnh phía Nam, được cách ly tập trung trước đó. Từ ngày 4 tháng 6 đến nay, Hà Tĩnh ghi nhận 432 ca mắc COVID-19, trong đó có 176 ca đã khỏi bệnh và ra viện, 226 bệnh nhân đang điều trị tại Hà Tĩnh, 27 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện nhiệt đới Trung ương, 3 ca tử vong. Viện Pasteur Nha Trang cử đoàn chi viện chống dịch. Thông tin từ Sở Y tế Quảng Bình cho biết, tính đến 18 giờ ngày 28 tháng 8, địa phương này tiếp tục ghi nhận thêm 48 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 và xuất hiện thêm một số ổ dịch mới. Trong đó có 6 ca được phát hiện trong khu cách ly tập trung, còn lại là các ca dương tính trong cộng đồng liên quan đến các ổ dịch ở Bố Trạch, thành phố Đồng Hới và huyện Quảng Ninh. Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm khẳng định PCR, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Bình đã phối hợp với các lực lượng liên quan nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống dịch. Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại Quảng Bình, Viện Pasteur Nha Trang đã cử đoàn công tác ra chi viện cho tỉnh này chống dịch. Tại Quảng Trị, 5 trường hợp mắc COVID-19 khỏi bệnh. Ngày 28 tháng 8, Quảng Trị ghi nhận 1 trường hợp tài xế dương tính với SARS-CoV-2, 5 trường hợp khỏi bệnh. Đến ngày 28 tháng 8, tỉnh Quảng Trị còn 80 trường hợp đang điều trị. Đắk Lắk, 3 công nhân điện gió dương tính SARS-CoV-2. 3 công nhân làm việc tại công ty điện gió trên địa bàn huyện Rông Búc, Đắk Lắk đã xác định dương tính với SARS-CoV-2 và lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng. Tỉnh Đắk Lắk cũng ghi nhận các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng. Cụ thể tại Buôn Bu Huê, xã Ea Cờ Tua, huyện Cư Cun có 14 xã Chư Bô, xã Cư Né, huyện Rông Búc có 3 ca. Yếu tố dịch tễ của những ca này cũng đang được làm rõ. Cần Thơ số ca mắc thấp nhất trong đợt dịch thứ tư. Ngày 28 tháng 8, Cần Thơ ghi nhận 20 ca mắc COVID-19 mới. Đây là ngày Cần Thơ ghi nhận số ca mắc thấp nhất từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát. Đặc biệt chỉ có 1 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng, 13 trường hợp trong khu cách ly, 6 trường hợp trong khu phong tỏa. Đến thời điểm hiện tại, Cần Thơ đã ghi nhận 3.992 ca mắc COVID. Trong ngày có 122 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi, nâng tổng số bệnh nhân được điều trị thành công lên 2.682 trường hợp. Thông tin thêm về các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, nhiều tỉnh miền Tây, số ca mắc COVID-19 cũng đã giảm. Trong đợt dịch thứ tư ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 418.320 ca, trong đó có 208.215 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Kon Tum. Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 10.405 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên